em mong các mạnh thường quân thấy được hoàn cảnh của em. Em không có tiền, nhưng mà em làm biếng đi làm lắm. Em thấy ở nhà nó khỏe mà đi làm nó mệt. Bữa em vô công ty thì thằng tổ trưởng với thằng quán đốc nó nhìn đểu em lụm nó xong rồi em nghỉ rồi. Mà em về nhà em ngủ tới trưa, em dậy em không có tiền thì em đói. Em mong các mạnh thường quân thấy được hoàn cảnh của em, giúp em được tầm 5 tỷ thôi. Em về quê em mua miếng đất tầm 1,5 tỷ, em xây cái nhà tầm tỷ, còn 2 tỷ em gửi ngân hàng, còn 500 triệu thì em đi xào chẻ kiếm đồng ra đồng vô. Không mấy là em đi theo dàn sáu, ngày em cũng kiếm được vài triệu. Không mấy là em đi theo mấy anh lớn của em bỏ tiền để em cho người ta mượn, ngày cũng kiếm được vài triệu. Dạ em mong mấy mạnh thường quân thấy được hoàn cảnh và giúp đỡ cho em cảm ơn mạnh thường quân nhiều ạ.